Được thành lập từ giữa năm 2012, Tôi xây dịch là một dự án truyền thông xã hội với sứ mệnh khuyến khích những người trẻ đi nhiều hơn, hiểu biết nhiều hơn về các giá trị dân tộc. Với hơn 20 thành viên của dự án không chỉ là đi du lịch, đi phượt mà đó còn là những tour du lịch để tìm, để hiểu, để suy ngẫm về văn hóa. Thành lập chưa lâu, song chuỗi sự kiện Windy Day mà Tôi xây dịch đã tổ chức với nhiều chủ đề thông qua một số chương trình tiêu biểu như tham quan Hoàng thành Thăng Long, kiến trúc và trang phục của người Hà Nội xưa, tham quan phủ Tây Hồ tìm hiểu về đạo mẫu, cầu rồng kể chuyện và gần đây là chuyến đi về làng tranh Đông Hồ với tên gọi Màu Dân tộc. Trong mỗi chương trình lại có những hoạt động phong phú như tham quan, xem phim về cầu Long Biên, thưởng thức nghệ thuật ca trù đã đánh thức lòng tự hào và tình yêu quê hương đất nước của các bạn trẻ. Đó cũng là cách mà Tôi xây dịch bảo vệ và phát huy những giá trị truyền thống cao đẹp của dân tộc. Đến hẹn lại lên, cứ mỗi tháng Tôi xây dịch lại lên kế hoạch cho một chuyến đi du lịch mới. Những chuyến du lịch của Tôi xây dịch với tên gọi Windy Day giúp mọi người có thể khám phá nhiều hơn thông qua các chuyên gia về văn hóa. Qua thông tin vừa rồi thì chắc hẳn quý vị và các bạn cũng đã hiểu hơn về dự án khá đặc biệt của các bạn trẻ trong nhóm Tôi xây dịch phải không ạ? Sau đây thì Diệu Linh xin mời quý vị và các bạn hãy cùng tìm hiểu kỹ hơn về hoạt động của nhóm bạn trẻ này thông qua phóng sự sau đây. Ngày hôm nay, nhóm các bạn trẻ trong dự án Tôi xây dịch lại bắt đầu một cuộc hành trình mới với tên gọi Windy số 11, điêu khắc dân gian những nét rồng tiên. Điểm đến của chương trình là đình làng Thổ Hà tại Bắc Giang. Ngôi đình này nằm trong vô vàn những minh chứng sống động về nghệ thuật chạm khắc của người Việt và những ảnh hưởng của quá trình giao thoa kinh tế, chính trị, văn hóa đến mỹ thuật dân gian những năm thuộc thế kỷ 17 đến thế kỷ 18. Tham gia chương trình, người trẻ sẽ cùng diễn giả Trần Hậu Yên Thế bóc tách từng lớp giá trị và ý nghĩa của những bức chạm khắc, hiểu được câu chuyện lịch sử đằng sau những tác phẩm lộng lẫy mà người trước đã để lại. Mình có một cái cảm nhận là như là chia sẻ một cái điều của những cái bạn bè, mặc dù là mình hai thế hệ, mình cũng qua tuổi thì cũng thấy là rõ ràng có một cái nhóm, có một cái xu hướng là đi tìm về các giá trị truyền thống cổ. Thì đấy cũng là một cái, có thể là một cái xu thế rất hay mà mình thấy thích để mà gặp gỡ, để mà trao đổi. Khi tham gia Tôi xây dịch thì mình học hỏi được rất nhiều, được có cơ hội tìm hiểu về nhiều loại hình văn hóa nghệ thuật truyền thống và được gặp những người có thể nói là hàng đầu trong cái ngành văn hóa nghệ thuật đấy. Là một người trẻ thì mình cũng muốn tìm hiểu sâu hơn về văn hóa truyền thống của dân tộc, và bên cạnh đó mình cũng muốn phát triển một số cái kỹ năng cần thiết để sau này mình, sau khi ra trường, mình có cái hành trang đầy đủ. Tôi biết đến chương trình thông qua một người bạn và tôi rất muốn tìm hiểu về văn hóa Việt Nam. Chương trình này khác với những chương trình du lịch bình thường. Qua đây, tôi có thể biết được nhiều chi tiết thú vị mà những người hướng dẫn viên du lịch ở những tour du lịch khác không có. Ở đây, người diễn giả là người có tầm hiểu biết rất sâu, giúp khách du lịch có thể hiểu sâu về nơi mình đến. Chẳng hạn những chi tiết ông Tây ở bức điêu khắc trên cao, bình thường chắc có lẽ không ai biết, và cả những câu chuyện giao thương giữa người nước ngoài và người Việt Nam. Nhưng qua đây, tôi biết được nhiều thông tin dù nhỏ nhưng rất thú vị. Qua những nét chạm khắc tinh xảo và sắc nét đến từng chi tiết, người nghệ nhân tài hoa đã thổi hồn vào những khúc gỗ tảng đá vô tri, khiến chúng không còn đơn thuần là đồ vật mà đã trở thành những bức phù điêu biết nói, những sứ giả của lịch sử. Những bản khắc ấy là những tài liệu không chữ quý giá, phản ánh quá trình giao thoa và biến các giá trị trong mọi mặt của đời sống, từ kinh tế, chính trị cho đến văn hóa, tín ngưỡng và tôn giáo trong lịch sử Việt. Rõ ràng là các ông cha làm nên những ngôi đình đẹp như này, nhưng mà nó sẽ không là cái gì nếu như nó không có trong được cái sự đón nhận, yêu mến và nghiên cứu và say mê tìm hiểu của các thế hệ con cháu. Thế thì khi mà đi làm việc với các bạn trẻ đấy, và cũng như là thấy được cái sự đa dạng của các lứa tuổi, thì thấy rằng là cái giá trị Việt, cái văn hóa Việt nó là một ngọn lửa vẫn được mọi người thắp lên, vẫn được mọi người lưu truyền từ thế hệ này sang thế hệ khác. Khó khăn đầu tiên mình nghĩ là về vấn đề chuyên môn. Chúng mình thừa là những sinh viên thôi. Thì cái kiến thức chuyên môn nó không được sâu, vì thế là cái sự giúp đỡ của diễn giả và những người làm trong ngành là rất cần thiết. Kỷ niệm mà đáng nhớ nhất đấy chính là việc xây dựng cái chương trình Windy Day 11 điêu khắc dân gian lần này. Thì hồi đấy bọn mình đã phải đi lại rất là nhiều giữa về Thổ Hà, về Phật Tích để tiền trạm, để chuẩn bị cho toàn bộ cái chương trình cả ngày hôm nay, để cho mọi người có một chuyến đi thực sự là vui vẻ, ý nghĩa và nhiều điều bổ ích. Là một dự án trẻ và của những người trẻ, Tôi xây dịch cũng gặp nhiều khó khăn, đặc biệt trong vấn đề tài chính.
Hầu hết các thành viên là sinh viên nên cũng không thể dành toàn bộ thời gian cho dự án. Kinh phí chủ yếu từ sự đóng góp của mỗi khách tham quan, nhưng toàn bộ số tiền đó cũng chỉ đủ chi trả cho chi phí đi lại và các sinh hoạt trong chuyến đi. Thế nhưng, những người làm dự án đang nỗ lực hết sức để đưa ra những chương trình chất lượng và tiến tới phát triển Tôi Xây Dịch đến mọi miền của đất nước. Đây là một sáng kiến rất tuyệt vời của các bạn trẻ Việt Nam, không chỉ giúp người Việt Nam mà còn giúp cả người nước ngoài hiểu hơn về văn hóa của các bạn. Rất nhiều câu hỏi đặt ra cũng gợi ý cho tôi trong những nghiên cứu trong tương lai. Và nếu mà được, đương nhiên là nếu mà có một cái dịp thì tôi vẫn nghĩ rằng là một cái cơ hội rất hay để cho bản thân tôi cũng được tiếp xúc, được trải nghiệm về mỹ thuật truyền thống cùng với các bạn trẻ. Nếu các bạn thực sự ủng hộ và thực sự yêu quý Tôi Xây Dịch thì các bạn sẽ được khám phá rất nhiều. Chắc chắn mình sẽ còn tham gia và sẽ còn đóng góp cho Tôi Xây Dịch rất là lâu. Diệu Linh cũng hy vọng rằng thông qua những hoạt động bổ ích mà nhóm các bạn trẻ trong nhóm Tôi Xây Dịch đang thực hiện sẽ ngày càng được nhân rộng và nhiều người biết tới. Đúng như phóng sự vừa rồi đã đề cập, đây sẽ là một hành động thiết thực góp phần lưu giữ và bảo tồn các nét đẹp văn hóa truyền thống của dân tộc ta. Còn bây giờ, như thường lệ sẽ là những thông tin văn hóa giải trí đáng quan tâm.